Nhận định tuyển Việt Nam đấu Philippines hơn một chiến thắng. Tân huấn luyện viên Trường Kim Sang-sik được kỳ vọng giúp tuyển Việt Nam có chiến thắng cùng màn trình diễn đẹp trong cuộc tiếp đón Philippines lúc 19 giờ ngày 6 tháng 6. Cũng như Indonesia, Philippines sử dụng chính sách nhập tịch cầu thủ cho đội tuyển quốc gia. Đội bóng này sang Việt Nam với quá nửa đội hình là các cầu thủ nhập tịch đang thi đấu ở châu Âu, châu Mỹ. Tuy nhiên, chất lượng của những cầu thủ này vẫn là một dấu hỏi. Từ khi dẫn dắt The Ascos, huấn luyện viên người Bỉ Tom Cephas tỏ ra vội vã trong việc tìm kiếm nhân sự đang chơi bóng ở nước ngoài. Dẫu vậy, Philippines vẫn là một ẩn số. So với trận lượt đi, đội bóng này được đánh giá là có sự khác biệt nhất định, buộc tuyển Việt Nam phải chuẩn bị kỹ các phương án đối phó. Cần phải nhắc lại rằng, tuyển Việt Nam dưới thời huấn luyện viên Chao Sier toàn thua trước Indonesia thì Philippines lại kiếm được một trận hòa trước đội bóng xứ Vạn Đào. Với thể hình, thể lực vượt trội, cùng với đó là còn cơ hội đi tiếp, Philippines chắc chắn sẽ làm hết sức trong chuyến làm khách ở Mỹ Đình. Khó khăn là điều đội bóng này mang tới cho tuyển Việt Nam. Về phần mình, các cầu thủ Việt Nam cho biết họ không quá quan tâm tới việc Philippines nhập tịch rầm rộ thời gian qua. Điều quan trọng là tuyển Việt Nam cần có sự chuẩn bị tốt nhất cho trận đấu, làm quen nhanh nhất với triết lý mới của huấn luyện viên Kim Sang-sik. Trên lý thuyết, tuyển Việt Nam vẫn còn cơ hội để lọt vào vòng loại 3 World Cup 2026 nếu toàn thắng ở 2 lượt trận cuối. Cộng với kết quả Indonesia chỉ giành tối đa 1 điểm khi vòng loại hai khép lại. Tuy nhiên, huấn luyện viên Kim Sang-sik quan tâm nhất lúc này là một màn trình diễn tốt của đội nhà bên cạnh mục tiêu 3 điểm để lấy lại niềm tin nơi người hâm mộ. Kể từ trận thắng, Philippines 2-0 trên sân của đối thủ ở lượt đi bảng F vòng loại World Cup 2026, khu vực châu Á cho đến nay, tuyển Việt Nam thua chuỗi 7 trận liên tiếp. Những thất bại khiến huấn luyện viên Chao Sier phải ra đi. Huấn luyện viên Kim Sang-sik lên thay trong bối cảnh khó khăn như vậy, lại chỉ có 5 ngày chuẩn bị cho trận gặp Philippines nên khó có thể đòi hỏi cao với tuyển Việt Nam lúc này. Nhưng trận ra mắt của huấn luyện viên Kim Sang-sik đang rất được chờ đợi. Chiến lược gia người Hàn Quốc tự tin chứng minh năng lực của mình, giúp tuyển Việt Nam có một bộ mặt mới. Nhưng chiến binh sao vàng không chỉ hướng tới một chiến thắng, mà còn phải là màn trình diễn đẹp và thuyết phục để từ đó hy vọng cho tương lai. Về mặt nhân sự và lối chơi, nhiều ý kiến dự đoán tuyển Việt Nam dưới thời huấn luyện viên Kim Sang-sik sẽ có nét tương đồng với người tiền nhiệm Park Hang-seo. Nhưng rõ nhất phải chờ 90 phút nữa trên sân Mỹ Đình. Nhưng dù chưa như thế nào thì chắc chắn tuyển Việt Nam có một làn gió mới, ra sân với sự tự tin, chiến đấu vì màu cờ sắc áo. Đội hình dự kiến tuyển Việt Nam: Nguyễn Philip, Tấn Tài, Tiến Dũng, Thanh Bình, Duy Mạnh, Tuấn Tài, Hùng Dũng, Hoàng Đức, Quang Hải, Tuấn Hải, Tiến Linh.